Bánh nướng mới ra lò, mềm mềm nùng nính. Tôi làm bằng sét có sẵn này nè. Tất cả dụng cụ đã sẵn sàng. Đổ 2 lọ keo này vào với nhau. Thêm màu của bánh nướng. Đổ màu đậm nhất vào trước. Dần dần cho màu nhạt hơn vào, tạo giao diện nhiều lớp hơn. Sau 3 tiếng và đây là thành quả. À, cho ai chưa biết thì đây là secret nha, không ăn được đâu. Bóp cứ phải gọi là đã. Thêm hạt đi kèm để bớt dính. Lăn qua phủ đều, trông giống cục kẹo dẻo lớn. Cho vào bao bì bảo quản. Thêm các loại trăm. Có lỗ ở góc túi cho mọi người làm móc khóa được đó.